Trước hết thì Quốc Thái xin phép gửi lời chào thân ái tất cả quý khán giả của đài Vista TV trên băng tần 57.11 và Galaxy 19 toàn quốc Hoa Kỳ, kể cả Canada. Chúc quý vị một ngày vui tươi, hạnh phúc và thật bình an. Thưa quý vị, trong cái chương trình thương mại talk show ngày hôm nay, Quốc Thái đã mời được một vị luật sư đại diện cho tổ hợp luật sư của JML Law Center mà quý vị cũng đã thường nghe chúng tôi quảng cáo ở trên đài truyền hình cũng như là truyền thanh trong những ngày tháng vừa qua. Vâng, thưa quý vị, ngày hôm nay luật sư James Smurbeck sẽ đến với chúng ta để mà chia sẻ quý vị về vấn đề worker comp, vì ông chuyên lo về cái luật worker comp, mình gọi là bồi thường tai nạn lao động đó thưa quý vị. Mọi chi tiết quý vị muốn liên lạc với lại ông luật sư này hoặc là tất cả các vị luật sư ở tổ hợp luật sư JML Law thì xin gọi về 714 406 và 3399, nghĩa là 406 3399. Quốc Thái xin phép quý vị để dùng hai ngôn ngữ để nói chuyện với lại vị luật sư này. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Hello, how are you today and welcome to my show. Well, thank you very much for having me. Okay. Well, Vstar TV is waiting for you to come in today to talk about worker comp. So let's talk a little bit. Let's introduce about yourself to my audience. All right. Okay. Well, my name, of course, as you said, is James Schmerbaugh. I've been an attorney since 1988. The first 15 years or so of my practice, I was in general practice, but I've since that time changed to workers' compensation exclusively, and that's been for the last 13 plus years. Okay. And that's in California, of course. Vâng, thưa quý vị, ông luật sư James nói với tất cả quý vị rằng là ông tên là James Smurbeck và ông đã hành nghề luật sư từ khoảng chừng năm 1988 đến giờ phút này và vẫn còn tiếp tục làm. Thì khoảng chừng 15 năm ông làm tất cả những cái công việc về luật sư, nhưng mà sau này thì khoảng 13 năm vừa qua thì ông chuyên về vấn đề luật bồi thường tai nạn lao động, tức là worker comp. Thưa quý vị, a question I want to ask you, what if I work at a job for say 7 years or 8 years and is feeling a lot of pain through the work that I've been doing? Can you be able to help me or help the people who have in the same case? Yes, the answer to that question is fairly simple. That type of injury is what we call a cumulative trauma. What does that mean? Those are injuries that occur over time as a result of repetitive activities. The workers' compensation law is fairly forgiving in the sense that a worker doesn't necessarily know that the pain is being caused by work, and as a result you really need to see a doctor or go see an attorney to find out if this may be something that you could file a claim upon. Ok, vâng, thưa quý vị, Quốc Thái đặt một câu hỏi cũng khá là bình thường thôi. Thí dụ một người, quý vị hoặc là Quốc Thái có một cái job và mình làm việc cái công việc đó khoảng 7 năm, thí dụ vậy, và khoảng 7 đến 8 năm mình cứ bị đau hoài đó, thì ông luật sư này có thể giúp mình được cái gì không? Thì ông bảo trường hợp đó thì cũng trường hợp bình thường thôi. Quý vị có thể tới một văn phòng luật sư hoặc là quý vị có thể đi vị bác sĩ để biết rằng là coi cái vấn đề mà đau nhức đó nó bị trở ngại từ cái cơ sở thương mại của cái gì mình đang làm việc hay không. Và cái loại mà gọi là bị thương như vậy đó, nó kêu là cumulative trauma, tức là cái loại bị này nó theo thời gian nó cứ trở lại và nó bị ở tại một cái chỗ mà nơi quý vị làm việc. Thì ông có thể giúp cho quý vị. Now, back a little bit, if I get injury on the job, what should I do? Well, that's the first question that everybody wants to know. Sure. The first thing you need to do is report to your immediate supervisor or to whoever your employer has told you to report such an injury. That could be human resources, it could be a safety manager, any one of those people, but merely telling a coworker is not sufficient. It has to be a supervisory type of person. Okay, why is not enough to tell the coworker? Because the coworker is not in a position to report. He has no authority at the company typically to report such an injury. Okay. Thưa quý vị, một câu hỏi nữa rằng là nếu mà quý vị hoặc là Quốc Thái, một người trong chúng ta đi làm việc mà bị injury, tức là bị thương ở trong sở làm, thì mình phải làm gì?
Đầu tiên thì mình phải nên báo cáo lại cái công việc của mình hoặc là cái sự đau đớn của mình cho người supervisor của quý vị, hoặc là cho cái department, cái khu vực mà gọi là human resource, là cái chỗ mà họ lo về vấn đề nhân viên. Chứ đừng bao giờ mà, không phải là đừng bao giờ mà nếu mà mình chỉ có báo cáo cho hoặc là nói chuyện cho cái người coworker, là người bạn làm việc cùng với mình đó, thì chưa có đủ, bởi vì họ không có chính thức là có thể cho cái công ty đó biết rằng là mình bị như thế nào. Now, if I got it yesterday, I have to tell them right there, or can be a month later, 2 months later, reporting to the supervisor. Well, it depends upon the kind of injury Okay. that's happened. The cumulative trauma type of injury, as I mentioned, you wouldn't necessarily know until you speak to an attorney or a doctor whether the pain you're experiencing was caused from work. On the other hand, if you have what we call in workers' compensation a specific injury, this is where you would fall down, perhaps hit your head, cut your hand, something like this. You know it happened at work. So the rule is you immediately report that. The longer you delay, the more chance you give to the employer to deny that claim. Typically it's report immediately, no later than 30 days, and you need to actually file a claim with the court within 1 year. Oh, I see. Okay, vâng, thưa quý vị, câu hỏi đặt ra là nếu mà mình bị một cái bị thương tích nào ở tại sở làm của mình đó, thì mình phải report, tức là báo cáo ngay lập tức, hay là chờ đến 1 tháng, 2 tháng, hoặc là những ngày sau đó rồi bắt đầu mới report. Thì theo lời của ông luật sư James thì ông bảo rằng là mình phải coi cái trường hợp nó bị như thế nào. Đầu tiên, nếu mà nó là cumulative trauma, là cái loại mà bị 1 ngày, 2 ngày, hàng năm, hàng tháng rồi bắt đầu nó bị từ từ nó đau đó, thì có thể là mình sẽ cần phải có thời gian để mình báo cáo. Nhưng mà chẳng hạn như nếu mà mình trượt ngã té ngay lập tức và bị đau ngay lập tức, hoặc là khi một cái gì nặng bị đau cái lưng, thì mình phải báo cáo ngay lập tức, bởi vì mình có 30 ngày để làm công việc đó, và mình có khoảng 1 năm để mà mình file một cái lawsuit thưa quý vị. Đó là những lời gì mà của luật sư James. Ông là một vị luật sư với 13 năm kinh nghiệm trong cái ngành nghề worker comp. Thì nếu mà quý vị nào mà đang ở trong cái tình trạng mà bị trở ngại về vấn đề đau nhức trong sở làm của quý vị, thì xin quý vị gọi ngay cho JML Law Center, đó là 714 406 3399 quý vị nhé. 714 406 3399 để mà biết thêm chi tiết. Văn phòng này nằm ngay ở thành phố Anaheim, trên đường Catella, thưa với quý vị. Thank you, James. And here's another question, okay? If I open a WC case, just a worker comp case, and have to stay at home, all right? What benefit if there's for me, and do I have to, who gonna pay the bills for me? Well, you're going to have to pay your bills. Me? I have to pay my bills. Okay, but I like the word "but." Okay. But there are benefits in workers' comp. It's called temporary disability. And if a doctor says you cannot work, or the doctor provides work restrictions that your employer cannot accommodate, then the insurance company should pay you 2/3 of your average weekly wage within a minimum and maximum which is set by law, which changes frequently, at least every year. So I can't tell you exact amounts, Okay. but you're entitled to 2/3 of your average wage within those limits for a period maximum 104 weeks. Okay, sounds good. Okay, thưa quý vị, câu hỏi của Quốc Thái là nếu mà mình mở ra một cái case là WC, tức là worker comp case đó, thì mình sẽ được hưởng được cái gì từ cái đó, cũng như là ai sẽ trả tiền bill cho mình. Thì ông luật sư James với 13 năm kinh nghiệm trong ngành nghề, ông trả lời rằng là anh phải là cái người trả. Nhưng cái chữ nhưng là cái chữ mà Quốc Thái thích thưa quý vị, bởi vì mình bị injury rồi, làm sao mình đi làm để trả tiền được. Thì nếu mà vị bác sĩ của quý vị mà chấp nhận rằng là mình bị thương tích bởi vì cái công việc ở trong cơ sở, điều thứ nhất. Điều thứ hai, thì phía bên bảo hiểm họ chấp nhận với cái lời của bác sĩ đó, thì họ sẽ trả cho mình. Và khi họ trả thì theo lời của ông luật sư đó, ông bảo rằng 2/3 của số tiền trung bình của mình đi làm được, và nó sẽ kéo dài khoảng chừng 104 tuần lễ. Thưa quý vị, đó là nói chung chung. Và ông có nói thêm một phần nữa rằng là cái case, mỗi case á, mỗi cái case khác nhau cả. Thành ra xin quý vị gọi để mà biết thêm chi tiết về cái case của quý vị, nếu mà quý vị cần sự giúp đỡ của luật sư James. 714 406 3399 quý vị nhé. 406 3399. Another question for you.
Will I have to pay for my medical treatment, or if there is any copay, if I have to pay? There's no copay At all? at all. Okay. You're not responsible, assuming again that your injury is accepted as happening at work. Right. Then you're not responsible for the medical treatment. There is an exception to that, of course, which would be if your claim was totally fraudulent. I don't think we really need to go into that, but you know, if you were lying about it, obviously someone's going to come back and ask you to pay for that treatment. But Right. other than that, no, you're not responsible to pay for the treatment. Vâng. I'm sorry. No, that's fine. Ok. Go ahead. Thưa quý vị, câu hỏi kế tiếp rằng là như vậy thì mình có phải trả tiền bill về medical không, về cái để mà chữa bệnh không? Thì lại một lần nữa ông bảo rằng là nếu mà thật sự là cái bệnh của mình hoặc là cái đau đớn của mình đó, cái thương tích của mình đó, từ cơ sở mà mình làm việc, từ cái việc làm của mình làm việc và được sự chấp nhận bởi ông bác sĩ mà lo cho quý vị cũng như là hãng bảo hiểm, thì quý vị không cần phải trả một đồng nào cho cái tiền medical bill của quý vị cả. Và ngoại trừ là nếu mình fraud, mình xạo, mình nói láo, rồi mình set up này nọ vân vân, thì cái chuyện đó sau này sẽ bị trả lại. Đó là những gì mà chúng tôi xin phép được hỏi. Yes, please go ahead. Yeah, there is one other Exception? thought about that in terms of payment for medical bills. You would have the option, if you wanted to treat outside of the medical provider network that the insurance company has. You could opt to do that, but you would have to pay for it yourself. So, in other words, there are ways, and again, this is something that if one of your audience has a claim possibly and wants to talk to the office, we can go into that in more detail. But if they want to do it outside of the medical treatment from the insurance company, then they have to pay. But can they get compensated after that, or no? For the medical treatment Yes. that they already received? Just from outside of the core of the insurance company. No, the rules that are set up now, if you want to treat outside the medical provider network, then you do that at your own peril. You're paying the cost of that. Okay, who wants to do that? If you get injured from the work. I don't know if anyone really wants to. But you have an option to do that. But you have an option to do that. Alright, thưa quý vị, ông nói rằng là thêm nữa rằng là quý vị cũng có quyền để mà không cần phải chữa bệnh của quý vị ở trong cái tổ hợp mà phía bên tổ hợp y tế mà phía bên hãng bảo hiểm đưa ra cho quý vị có thể đưa ra ngoài làm riêng, nhưng mà cái số tiền mà quý vị phải trả cho cái nhà thương hoặc là bác sĩ đó thì quý vị chính phải trả, và ở phía bên bảo hiểm họ sẽ không trả cái đó. Một lần nữa thưa quý vị, chúng tôi còn biết quý vị cũng như là Quốc Thái có rất nhiều những câu hỏi khác nữa để mà nói chuyện với lại luật sư James, nhưng mà nếu mà quý vị nào có những thắc mắc xin phép được gọi thẳng với lại JML Law quý vị nhé. Đó là 714-406-3399, 406-3399. Ông luật sư James sẽ nói chuyện với quý vị và cho quý vị những cái cố vấn. Is there any consultation fee at all? If they have any question, call you? No, just call the office. We'll set up an appointment, discuss it with you, and you can make a decision whether you want to proceed or not. What is the hour of operation at your office? The office is available for meetings 7 days a week. 7 days a week. Okay. 7 days. Vâng, thưa quý vị, câu hỏi rằng là nếu mà quý vị nào muốn có sự cố vấn của luật sư James thì phải làm gì? Ông bảo rằng là cứ gọi điện thoại miễn phí, không có lấy tiền của quý vị. Và câu hỏi kế tiếp rằng là giờ mở cửa sẽ là 7 ngày trong tuần lễ. Nếu mà quý vị nào mà muốn nói tiếng Việt thì quý vị cũng có thể request cái yêu cầu để mà nói tiếng Việt, có nhân viên Việt Nam để mà tiếp chuyện với quý vị trong khi mà quý vị nói chuyện với lại luật sư James. 714-406-3399 quý vị nhé. 406-3399 đó là số điện thoại của JML Law. Và chúng tôi xin phép quý vị ngừng ở nơi đây và sẽ hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình kỳ tới. Thank you very much for being here today. My pleasure, sir. And would like to invite you here again sometime. Be my pleasure. Okay, thank you very much. Thank you. You're most welcome. Vâng, chào tạm biệt quý vị nơi đây và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình kỳ tới. JML Law, số điện thoại 714-406-3399. Có người Việt Nam để nói chuyện với quý vị. Cảm ơn quý vị rất nhiều.